Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 263, sau khi Thạch Hạo tu luyện và đột phá, vừa xuất quan, anh ấy đã liềm một hơi lấy mạng mấy chục tên của dị vực. Thời gian qua đi, không lâu sau, Thạch Hạo rốt cuộc cũng ra bên ngoài, hắn bắt gặp một cây thần dược bạch hổ quý hiếm, tỏa ánh sáng lung linh. Tuy nhiên, nhờ thiên nhãn, Thạch Hạo phát hiện luồng tử khí quấn quanh cây thuốc. Bởi vậy, hắn quyết định không ra tay và lẳng lặng quan sát từ xa. Nhóm tu sĩ dị vực không nhận ra sự nguy hiểm, chúng dùng một tấm lưới bao phủ vách núi để bắt thần dược. Cú quăng lưới mạnh làm sụp đổ vách đá, nhưng thay vì bắt được thuốc, chúng lại lôi lên từ lòng đất một đống xương khô và một chiếc quan tài đồng rỉ sét. Đến đây, Thạch Hạo mới xuất hiện. Vừa thấy Thạch Hạo, mấy lão dị vực lập tức hét lớn, sai những kẻ trẻ tuổi phía sau mình lao về phía Thạch Hạo và bắt lấy. Bởi vậy mà chỉ trong nháy mắt, hàng chục tên trẻ tuổi đã liều phóng tới công kích Thạch Hạo như vụ bão, từng nhát chém không ngừng lướt qua. Đến đây, Thạch Hạo không nhiều lời, anh ấy thi triển lôi trì từ mi tâm, phóng ra từng tia sét. Chỉ trong chớp mắt, toàn bộ 8 tu sĩ liền hóa thành tro tàn. Sau đó, anh ấy phải đối mặt với hai tên thủ lĩnh của đám trẻ tuổi kia. Nhất thời, một cuộc chiến khó khăn giữa hai bên liền diễn ra. Thế nhưng, chiến đấu chẳng được bao lâu, Thạch Hạo đã bị đối thủ dùng bí pháp vây nhốt ở bên trong. Bất ngờ, đang lúc chiến đấu, cỗ quan tài gần đó đột nhiên nứt ra, một bộ thi thể đen kịt với đôi cánh thối giữa rơi xuống. Bất ngờ, sinh vật trong quan tài mở bừng đôi mắt bạc bẽo, lạnh lẽo và đứng dậy. Đám tu sĩ kinh hoàng nhận ra đây không phải xác chết di động, mà là một táng sĩ, sinh vật sống mang uy năng kinh thiên động địa. Táng sĩ vỗ đôi cánh mục nát, gây ra cảnh trời long đất lở. Chỉ trong chớp mắt, liên tiếp những tiếng kêu thảm thiết vang lên, 7-8 cao thủ dị vực bị bàn tay thối dưỡng nghiền nát thành thịt vụn. Quân đoàn dị vực vốn kiêu ngạo, nay hoảng loạn bỏ chạy tán loạn về bốn phương tám hướng để giữ mạng. Trong lúc hỗn loạn, Thạch Hạo bắt giữ một tên tu sĩ dị vực để tra hỏi về bí mật táng sĩ. Từ mồm tên kia, hắn chấn động khi biết được truyền thuyết về việc cổ tổ Du Đà từng phải mất rất nhiều thời gian mới áp chế được một táng sĩ. Ngay khi Thạch Hạo đang tra hỏi, táng sĩ đã mang theo hơi thở quỷ dị xuất hiện ngay sau lưng hắn. Thạch Hạo cảm nhận được nguy cơ sinh tử, lập tức rút kiếm thai đại la ra, đưa ra trước người để phòng ngự trước nguy hiểm. Tuy nhiên, một cảnh tượng không tưởng đã diễn ra. Ngay khi nhìn thấy thanh kiếm thai, đôi mắt bạc của tên táng sĩ co rụt lại, toàn thân run rẩy. Thay vì tấn công, sinh vật đáng sợ này lại phủ phục xuống đất, quỳ lạy và dập đầu hướng về phía thanh kiếm trên tay Thạch Hạo. Thấy vậy, Thạch Hạo cũng phải bất ngờ khi chứng kiến tên táng sĩ mạnh mẽ, sinh vật mà tu sĩ dị vực vô cùng khiếp sợ lại đang phủ phục dập đầu. Ngay sau khi kết thúc nghi thức bái lạy, tên táng sĩ ngẩng đầu, ánh mắt bạc trào dâng sát ý khủng khiếp. Nó tung một bàn tay đen kịt chụp tới. Trong chớp mắt, tên tù binh tội nghiệp của dị vực bị bóp nát thành đống thịt bầy nhầy. Sau đó, nó lại công kích Thạch Hạo, khiến anh ấy phải vung kiếm thai đón đỡ bàn tay lớn. Tuy nhiên vừa thấy kiếm, nó lập tức thu tay lại rồi lẩm bẩm gì đó. Đây là loại ngôn ngữ từ thời đại xa xôi mà ngay cả Thạch Hạo cũng không thể hiểu được. Tiếp đó, táng sĩ dùng thân thức u minh để giao tiếp, yêu cầu Thạch Hạo khai báo làm sao có được thanh kiếm này. Nghe vậy, Thạch Hạo lập tức cảnh giác rút lui để tránh bị thân thức của tên kia ảnh hưởng, đồng thời cũng hỏi ngược lại tên kia về lai lịch của kiếm thai. Hỏi ra mới biết, táng sĩ không phải cái xác bình thường mà là một chủng tộc có ký ức đang ngủ đông để chờ đợi điều gì đó. Sau một hồi, bất ngờ táng sĩ kia dẫn Thạch Hạo đi tới một nơi khác. Cứ thế, hai người cùng nhau di chuyển về phía xa. Tích tắc qua đi, chỉ thấy trước mắt Thạch Hạo, một khu mai táng cổ xưa hiện ra. Giữa nơi hoang vắng này xuất hiện một chiếc quan tài đồng nằm ngang, trên quan tài có một sinh linh đang ngồi nghiêng đầu, nhìn về phía ánh tà dương. Chứng kiến cảnh tượng ấy, tên táng sĩ lộ rõ sự kinh hãi tột độ, không dám tiến lên. Còn Thạch Hạo, cầm kiếm trên tay, anh ấy vẫn một mình tiến về phía trước. Tuy nhiên, khi anh ấy càng tiến lại gần, kiếm thai đại la lại càng phát sáng. Cùng lúc đó, ở phía sau lưng Thạch Hạo, sau khi thực hiện xong nghi thức bái lạy, tên táng sĩ ngẩng đầu, nhìn về phía trước. Sau đó, nó truyền âm cảnh báo Thạch Hạo, thanh kiếm này cực kỳ hung mãnh, các đời chủ nhân nắm giữ nó đều không có kết cục tốt đẹp. Dứt lời, táng sĩ mang theo khói đen, đặc quánh quay người bỏ đi. Thạch Hạo không muốn để mất một trợ thủ đắc lực có thể quét sạch cường giả dị vực, nên đã vội vàng dùng thần niệm gọi lại. Để giữ chân táng sĩ, Thạch Hạo bắt đầu giở trò bằng cách đổ mọi tội lỗi lên đầu hai vị đại nhân vật vô thượng của dị vực là An Lam và Du Đà. Thạch Hạo nói với táng sĩ, An Lam và Du Đà là những kẻ chuyên trộm mả đào mồ, phá hoại khu mai táng cổ, thậm chí bắt đi cả những mỹ nữ đang ngủ say. Thạch Hạo còn dọa dẫm rằng nếu táng sĩ để mình bỏ mạng, kiếm thai sẽ rơi vào tay những kẻ đê tiện kia và bị dâng lên cho những tên trộm mộ này. Nghe vậy, táng sĩ truyền âm nói, được, ta giúp ngươi một lần rồi lại tiến vào khu mai táng. Thanh âm tinh kia vừa dứt, Thạch Hạo liền dẫn theo táng sĩ tiến ra ngoài, định dùng táng sĩ để làm lông đám lão già dị vực. Trong khi đó, bên ngoài dãy núi thần dược, tu sĩ dị vực kéo đến đông như chảy hội. Bọn chúng tập hợp thành từng đoàn, vây chặt dãy núi để bắt Thạch Hạo. Thế nhưng, vừa khi thấy Thạch Hạo đi cùng táng sĩ thì liền sợ hãi. Không chậm trễ, chúng vắt chân lên cổ chạy trốn, cao thét rằng Hoang là táng sĩ Hoàn Dương, mưu đồ bất chính. Tuy nhiên, không ai có thể thoát khỏi tay tử thần. Thạch Hạo vung kiếm thai chém từng tên và phá nát nguyên thần kẻ địch.
trong khi táng sĩ đơn giản và thô bạo dùng móng vuốt bóp nát những kẻ còn lại thành những đống tro tàn. Tiêu diệt xong đám lắt nhất, Thạch Hạo dẫn táng sĩ tìm đến địa quật của Kim Ngưu để giải quyết món nợ với tên đại tu sĩ Độ Nhất Cảnh. Liệu rằng tiếp theo, diễn biến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!